Cho anh em bóc keo trong thời tiết mưa. Anh ướt kìa, bị ái bị méo miệng thông cỏ. Méo miệng vẫn mạnh lắm. Tội anh út kìa, anh bị từ hồi nhỏ nữa. Dập hết trơn rồi kìa. Cược chứng binh nè. Mùa mưa biết rồi, keo nặng lắm. Mùa mưa biết rồi, keo nặng lắm. Vô đi. Có khúc cỡ rồi. Trơn quá mà, kèo trơn biết rồi chứ. Miệng chua lét rồi mà câu giờ.
câu vừa là xong hết rồi. Hoàng nước ăn chứ. Trời mưa như đây, mưa dầm như đây mà câu vừa thôi. Có mất đường, không có đường nó ra không có đường nào nó hết. Đường nó đường kia là ngang thôi. Bóc tè dựng cho bóc cường. Bóc tè dựng cho bóc cường. Đúng rồi. Đây là mắc lại rồi các bạn ơi. Trời mưa, mưa dầm cho nên đắp xình quá nè, bươi tùm lum đó. Đúng rồi.